Kênh CCTV8 sắp lên sóng. Một bộ phim truyền hình lịch sử 40 tập được mong chờ từ lâu, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Lưu Học Nghĩa, hứa hẹn sẽ là một hit lớn. Từ một tiểu thư quý tộc đến một người hầu gái thấp kém, Sen Chelan sử dụng kỹ năng làm hương và thêu thùa của mình như vũ khí để mở đường máu xuyên qua phủ của kẻ thù. Sao Lan Siang Rugu Sao được chuyển thể từ Sao Lan Siang Doen Sao, do Tong Hua và Xiao Lu viết kịch bản. Đàm Tùng Vận vào vai một nhân vật từ 16 đến 80 tuổi. Bộ phim truyền hình lịch sử thời nhà Minh 40 tập này đã tạo ra tiếng vang lớn ngay cả trước khi phát sóng. Đây không phải là câu chuyện về cuộc đấu tranh quyền lực trong gia đình nơi đàn ông vươn lên nắm quyền, mà là toàn bộ quá trình một người phụ nữ sử dụng sự giáo dục và trí tuệ của mình để định đoạt số phận. Phong cách của bộ phim này rõ ràng ở một đẳng cấp khác so với nhiều bộ phim tình cảm lịch sử khác. Một bộ phim truyền hình lịch sử 40 tập, phát sóng trên CCTV8, với nữ chính được khắc họa từ 16 đến 80 tuổi, dự kiến ra mắt vào mùa hè năm 2026. Chỉ riêng điều đó thôi đã là một tham vọng lớn. Hãy cùng điểm qua những thông tin chính trước. Lan Siang Rugu dự kiến sẽ được phát hành vào mùa hè năm 2026, khoảng ngày 24 tháng 8, trên Tencent Video và đồng thời phát sóng trên CCTV8, với 40 tập. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết Lan Siang Doen của He Yan-san, với đội ngũ biên kịch gồm Tong Hua và Xiao Lu. Tong Hua từng viết kịch bản cho Scarlet Heart, và Chang Xiang-si thể hiện chuyên môn của cô trong việc điều chỉnh nhịp độ và độ phức tạp của nhân vật trong phim tình cảm lịch sử, trong khi Xiao Lu có kinh nghiệm trong việc phát triển nhân vật nữ và các câu chuyện dân tộc. Ngay cả trước khi ra mắt, số lượng đăng ký trước trên Tencent Video đã vượt quá 3 triệu và độ phổ biến của nền tảng này đã đạt 25.000. Nhiều bộ phim truyền hình thậm chí còn không đạt được con số này sau khi phát sóng, cho thấy giai đoạn quảng bá đã tạo ra tiếng vang đáng kể trong lòng khán giả. Với việc được phát sóng trên kênh giờ vàng của CCTV, bộ phim này về cơ bản đã có được thành công ngay từ đầu. Tuy nhiên, điều thực sự thu hút người xem chính là phạm vi của câu chuyện. Câu chuyện xoay quanh Sen Chelan, cháu gái cả của một vị đại thư ký, người vốn được hứa hôn với Lin Jingki, cháu trai cả của Bộ trưởng Nhân sự, một cuộc hôn nhân điển hình giữa hai người có địa vị xã hội ngang nhau. Tình hình chính trị thay đổi đột ngột, ông nội cô bị vu oan tội phản quốc, tất cả đàn ông trong gia đình cô đều bị xử tử, và phụ nữ bị bán làm nô lệ. Thấy tình thế bất lợi, gia đình họ Lin lập tức hủy bỏ hôn ước và chuyển sang liên minh với gia đình họ Chao đang nổi lên. Sen Chelan sống sót chỉ vì Su Wang Quan và vợ ông ta, những người hầu cũ của gia đình họ Lin mà mẹ cô từng giúp đỡ, đã dùng thân phận của con gái họ, Su Lan Siang, người vừa qua đời, để đổi cô lấy một thi thể từ đống xác chết. Từ đó trở đi, người phụ nữ quý tộc một thời này chỉ có thể mang danh hiệu người hầu, bước trở lại phủ họ nơi lẽ ra phải là nhà của nàng khi còn trẻ với tư cách là một người hầu gái hạng ba. Cấu trúc này vốn dĩ tạo ra cảm giác bất an, một người phụ nữ từng đứng đầu kim tự tháp xã hội bị buộc phải pha trà trong nhà chồng cũ, và cũng phải đối mặt với chính những người từ ngôi nhà nơi hôn ước bị hủy bỏ. Sự căng thẳng về mặt cảm xúc gần như không cần phải tô điểm thêm. Quan trọng hơn, bản chuyển thể phim truyền hình đã loại bỏ những cảnh cưỡng ép chiếm hữu, gây tranh cãi trong tiểu thuyết gốc, chuyển trọng tâm sang sự trưởng thành và thăng tiến của người phụ nữ. Nói cách khác, đây không phải là câu chuyện về sự chuộc lỗi thông qua một nhân vật nam chính hay sự trở lại nhờ hôn nhân, mà là quá trình một người phụ nữ rơi vào vũng lầy sử dụng sự giáo dục, kỹ năng và trí tuệ của mình để dần dần lấy lại vận mệnh. Sen Chelan từ một tiểu thư quý tộc trở thành một người hầu gái hạng ba, địa vị xã hội tụt dốc không phanh, nhưng cô không đánh mất nền giáo dục được nhận từ nhỏ làm hương, nhuộm, dệt, thêu, kế toán và làm vườn. Những kỹ năng này từng chỉ được coi là tài năng của các tiểu thư quý tộc, nhưng trong gia tộc họ Lin, chúng trở thành con bài mặc cả để cô leo lên nấc thang xã hội.
Một mặt, cô phải tồn tại trong nội cung, né tránh sự đàn áp của người hầu và đối phó với những cuộc tấn công công khai và ngầm của bà chủ và các tiểu thư. Mặt khác, cô phải bí mật thu thập manh mối về vụ kết án oan sai của gia tộc Sen, tạo ra mối liên hệ nội bộ và bên ngoài với cuộc điều tra tại tòa án. Kiểu trưởng thành thông qua kỹ năng cộng trí tuệ này rõ ràng thực tế hơn nhiều so với những câu chuyện thỏa mãn ước mơ, nơi mà vận may là tất cả. Mối quan hệ giữa các nhân vật cũng rất thú vị, không chỉ đơn thuần là mô típ tên bạn trai tồi tệ yêu mình. Lâm Kim Kỳ, do Lưu Hối Viễn thủ vai, không còn là vị hoàng đế xa cách, lạnh lùng trong các bộ phim trước đây, mà là một người con trai cả thực thụ sống trong gia tộc. Khi gia tộc họ Lâm gặp khó khăn, anh ta ngầm chấp nhận việc gia tộc hủy hôn ước, thái độ bình tĩnh, thậm chí lạnh lùng, ưu tiên sự sống còn của gia tộc họ Lâm. Lựa chọn thực tế và thực dụng này đã khiến mối quan hệ của anh ta với Thẩm Gia Liên không còn đơn giản như ánh trăng trắng. Nhiều năm sau, anh ta gặp lại Thẩm Gia Liên, lúc này đang dùng bí danh Su Lan Hương. Anh ta dần bị thu hút bởi người hầu gái này, người có lời nói và hành động khác hẳn những người hầu bình thường, nhưng anh ta vẫn hoàn toàn không biết danh tính thật của cô, mắc kẹt trong trạng thái mâu thuẫn giữa sự thu hút và việc vô thức giữ khoảng cách. Khi cuối cùng anh ta phát hiện ra sự thật, cảm giác tội lỗi muộn màng và tình cảm ngày càng lớn dần kết hợp lại dẫn đến một hành trình cảm xúc dài và khó có thể hàn gắn. Cấu trúc cảm xúc này mang lại logic thực tế cho mọi sự tiếp cận và giữ khoảng cách giữa nam và nữ chính, tránh sự ngọt ngào gượng ép. Diễn biến tâm lý nhân vật của Sen Chelan là trọng tâm của bộ phim này. Đàm Tùng Vận lần này đóng hai vai, thể hiện một nhân vật từ 16 đến 80 tuổi. Những cảnh quay ở tuổi già đòi hỏi 6 tiếng hóa trang hiệu ứng đặc biệt, một khoảng thời gian vốn dĩ đã tạo nên sự khác biệt cho nhân vật so với kiểu nhân vật chính, xinh đẹp, điển hình. Ở giai đoạn đầu, cô là một người cháu gái lễ phép và đoan trang của một gia đình danh giá, có hiểu biết riêng về hôn nhân và gia đình. Sau khi đột ngột trở thành một quan lại bị thất sủng, cô buộc phải che giấu những góc cạnh sắc bén của mình, học cách quan sát các mối quan hệ giữa người với người và giấu kín bản chất thật của mình trong hệ thống chủ tớ. Trong một cảnh trong trailer, cô đang múc nước từ giếng vào mùa đông, đôi tay đỏ ửng vì lạnh. Không có những giọt nước mắt giả tạo trên khuôn mặt, chỉ có sự tê liệt đến từ sức nặng của hiện thực. Trong một cảnh khác, cô rót trà cho Lin Jinki, cầm khay rất vững vàng, nhưng lại cúi đầu nhẹ đối diện với vị hôn phu cũ, giờ là chủ nhân của mình. Khoảng cách ngắn ngủi đó làm nổi bật rõ nét sự khác biệt giữa họ. Và rồi có câu thoại, dựa vào quyền lực và vũ lực, chiếm đoạt và cướp bóc, lời buộc tội của cô ta sau khi tát Lin Jinki. Đối với một người hầu, việc dám nói điều này trước mặt chủ nhân về cơ bản là thách thức toàn bộ trật tự thứ bậc. Cô ta không chỉ đánh một người đàn ông, cô ta đang đánh vào quy tắc rằng những kẻ có quyền lực có thể tùy tiện chơi đùa với số phận của người khác. Nếu nhân vật này được thể hiện tốt, các tầng lớp cảm xúc bộc phát và kiềm chế sẽ rất phong phú. Dàn diễn viên phụ cung cấp một số tuyến truyện nữ khác, ngăn không cho bộ phim bị giới hạn ở một nữ chính và những người đàn ông của cô ấy. Lee Meng vào vai Chao Sinh Tang, người vợ hợp pháp của Lin Jinki. Cô ta có vẻ dịu dàng nhưng rất xảo quyệt. Tuy nhiên, bản thân cô ta là hệ quả của một cuộc hôn nhân sắp đặt của gia đình, bị mắc kẹt trong cấu trúc đạo đức truyền thống. Nhiều hành động của cô ta có thể vừa là phòng thủ vừa là phản công, khiến khó có thể đơn giản gán cho cô ta là một người phụ nữ xấu. Nhân vật du kích của Chung Hae-ji khởi đầu là một cô gái mồ côi không cha mẹ. Cảnh trong trailer khi cô ấy hỏi liệu tôi có thể vượt qua kỳ thi hoàng gia và trở thành học giả hàng đầu không? Đặc biệt gây xúc động, ánh mắt cô ấy thể hiện cả sự kỳ vọng và sự rụt rè đầy tự ti. Cô ấy biết rằng dưới hệ thống thời đó, điều này gần như là không thể. Sau này, cô ấy trở nên tàn nhẫn, cười nhạo chính mình trong gương một cách lạnh lùng và nói chuyện với đôi mắt đỏ ngầu. Đối với cô ấy,
không có lối thoát nào khác ngoài sự tàn nhẫn. Điều cô ấy muốn đấu tranh là liệu một người như tôi có cơ hội thoát khỏi hoàn cảnh khó khăn này hay không? Nhân vật Suegayo của Kokyu ban đầu hành động theo luật lệ, nhưng dần dần nhìn thấu được mưu đồ của gia tộc họ Triệu và từ từ hình thành lập trường riêng của mình. Một vài người phụ nữ đến từ các tầng lớp xã hội khác nhau gặp nhau trong một gia đình giàu có. Có những xung đột và ganh đua, nhưng họ không còn tranh giành một người đàn ông nữa. Thay vào đó, họ đang đấu tranh cho lợi ích và lý tưởng của riêng mình. Dàn diễn viên này phong phú hơn nhiều so với các bộ phim truyền hình trong nước thông thường. Về mặt cốt truyện, Sao Lan Xiang Rugu Sao phát triển 3 tuyến truyện song song, cuộc sống gia đình, mối quan hệ tình cảm của cặp đôi chính và việc điều tra một vụ án trong triều đình. Những cuộc đấu tranh quyền lực trong gia đình được miêu tả qua cuộc sống thường nhật, những cuộc chiến giữa các hầu gái, thiếp, bà chủ và chính hậu với người hầu, tất cả đều chứa đựng những chi tiết phức tạp. Các tuyến truyện tình cảm cũng rất phức tạp, một người từng đính hôn trở thành tình nhân và người hầu, rồi phát hiện ra thân phận thật của nhau, liên quan đến cả tình cảm quá khứ và những bất bình mới. Âm mưu chính trị đẩy câu chuyện lên một quy mô lớn hơn, từ việc gia đình họ Sen bị kết án oan đến sự can thiệp của những nhân vật quyền lực trong triều đình. Lin Jinki điều tra vụ án từ bên ngoài, trong khi Sen Chelan hợp tác nội bộ, tạo nên một nỗ lực phối hợp. Độ dài 40 tập phim cung cấp đủ thời gian để các tuyến truyện này đan xen vào nhau thay vì chỉ đơn thuần diễn ra theo trình tự. Nếu nhịp độ được quản lý tốt, cấu trúc này có thể hấp dẫn hơn một tuyến truyện tình cảm đơn thuần hay những âm mưu gia đình thuần túy. Việc đầu tư sản xuất cũng thể hiện tham vọng của ekip sáng tạo trong việc theo đuổi con đường phim truyền hình nghiêm túc. Quá trình quay phim kéo dài 155 ngày và một khu vườn kiểu nhà Minh rộng 40 mẫu Anh được xây dựng đặc biệt, với các dinh thự của quan lại và đường phố trong thành được tái hiện tỉ mỉ theo ghi chép lịch sử. Trang phục dựa trên các họa tiết cổ của nhà Minh, kết hợp các kỹ thuật di sản văn hóa phi vật thể như thêu tô châu, dệt thảm lụa, kê si và nhuộm vải bằng thực vật. Màu sắc trang phục của nữ chính thay đổi theo địa vị của cô, từ giản dị, mộc mạc trong thời gian khó khăn đến sang trọng, xa hoa sau khi cô đạt được sự ổn định sử dụng màu sắc và họa tiết để dần dần khắc họa số phận của cô. Riêng Đàm Tùng Vận đã có hơn 30 bộ váy thêu tay. Phong cách quay phim cố tình tránh làm mịn da quá mức và ánh sáng dịu nhẹ, hướng đến cảm giác tỉ mỉ, tinh tế, nhấn mạnh vào kết cấu hơn là các bộ lọc. Đối với những khán giả đã quen với làn da trắng sáng, phong cách hiện thực này có thể hơi lạ lẫm, nhưng nó phù hợp với tông màu u ám, nặng nề của câu chuyện và độ tuổi thực tế của các nhân vật. Điều thú vị là, ngay cả trước khi bộ phim lên sóng, nữ phụ thứ hai, Đỗ Cư Khâu, đã trở thành chủ đề nóng. Các đoạn trailer và hình ảnh nhân vật có sự xuất hiện của Trịnh Hòa Huy Tử đã bắt đầu lan truyền trên mạng xã hội, với các cuộc thảo luận tập trung vào việc liệu cô ấy có chiếm spotlight của nữ chính hay không. Từ góc độ sáng tạo, hiện tượng nhân vật phụ thu hút sự chú ý này không nhất thiết là điều xấu, ngược lại, nó cho thấy dàn diễn viên được xây dựng tốt và đa chiều, vượt ra ngoài một nhân vật duy nhất, nổi bật. Miễn là tỷ lệ cốt truyện tổng thể được kiểm soát tốt, đảm bảo câu chuyện của mỗi nhân vật có nguyên nhân và kết quả rõ ràng, sức hấp dẫn đa chiều này có thể thúc đẩy cuộc thảo luận tổng thể xung quanh bộ phim. Đối với các nền tảng và đài truyền hình, các tác phẩm có nhiều điểm đáng bàn luận thường phù hợp hơn cho việc quảng bá lâu dài. Tóm lại, Sao Lan Xiang Rugu Sao đã có một vị thế rất thuận lợi trước khi phát hành, dữ liệu đặt trước ấn tượng từ nền tảng, sự hỗ trợ của đài truyền hình vệ tinh CCTV, nền tảng vững chắc từ tiểu thuyết gốc và hướng chuyển thể phù hợp với thị hiếu khán giả hiện tại về những câu chuyện về sự trưởng thành của phụ nữ. Bộ phim mang đến sự hồi hộp về mặt cảm xúc của những âm mưu gia đình và tình yêu lãng mạn, đồng thời cố gắng khám phá những chủ đề sâu sắc như quyền lực, giai cấp và số phận, và các nhân vật tránh được sự dập khuôn.
Câu hỏi tiếp theo là liệu bộ phim thực tế có đáp ứng được kỳ vọng được tạo ra bởi các đoạn trailer và tài liệu quảng cáo hay không? Nếu cốt truyện thực sự mạch lạc và sự phát triển nhân vật tốt, rất có thể bộ phim này sẽ đạt được rating cao và tạo ra tiếng vang lâu dài trong mùa hè này.